Hôm nay chúng ta sẽ đi qua bài thứ hai của chương 1. In this lesson, we will investigate the concept of politics. Trong bài học này chúng ta sẽ tìm coi sự xung đột trong chính phủ. We will examine its various definitions, take a close look at its role in government, Chúng ta sẽ coi cái vai trò của chính phủ toàn thế giới and explore the conflicts it often causes. và những xung đột gì. Let's visit a political science class that is just Đây là lớp khoa học và chính trị. beginning to study the nature of politics and listen in on the students' discussion. The professor tells his students that thinkers, writers, and scholars have been debating the definition and nature of politics for centuries. Cả hàng thế kỷ này rồi, các nhà học giả, các nhà chính trị và các giáo sư đã bàn cãi nhau về chính trị hàng thế kỷ này. But they still have not reached a consensus on the meaning of the word. Nhưng tới ngày hôm nay vẫn không có đồng ý về ý nghĩa thực sự của chữ chính trị. He invites the class to try to answer the question, what Giáo sư mời lớp học tới để định nghĩa, trả lời câu hỏi is politics? chính trị là gì? Amanda speaks up first. Amanda nói trước. Politics is the art of government, she says. Chính trị là một nghệ thuật của chính phủ. Có chữ government đây mình có thể dịch là quản trị nữa. It's what states and governments do. Đó là điều mà các nhà nước và các chính phủ làm. And it encompasses everything that concerns running the government, like creating policies, Nó bao gồm nhiều phương diện, chẳng hạn như là tạo nên những chính sách, holding public giữ chức vụ công cộng, office, wielding authority, sử dụng thẩm quyền, making decisions and laws for the thực hiện good những of quyết luận society, và những and luật then lệ, enforcing those và decisions thực and hiện những laws. quyết định này, luật pháp này. Politics is practiced primarily by people directly active in the governmental system. Chính trị được thực hiện bởi những nhân viên làm trong ngành chính phủ, Like the president and chẳng hạn như là lawmakers. chính phủ, chẳng hạn như là tổng thống, những người làm luật. Jake is shaking his head. Shake, lắc đầu. Oh no, he Ồ exclaims. không, tôi không đồng I ý. disagree. That definition is Định far nghĩa đó too narrow. quá hẹp hòi. Politics is Chính trị. about so much more than government. Có nhiều vấn đề hơn nữa là vấn đề quản trị không thôi. I read that political scientist Hannah đọc- Arendt once Tôi đọc nhà chính trị Hannah Arendt called it the interaction of free and equal citizens in society. nói rằng chính trị là một sự phản ứng qua lại giữa những công dân tự do và bình đẳng với nhau trong một xã hội. It reaches into everything in the public sphere. Nó đụng chạm đến mọi điều ở trong về lĩnh vực công cộng. The government, of course, but also business, Chính phủ rồi, nhưng mà còn có kinh doanh nữa, school, trường học, culture, văn hóa, work, and art. việc làm và nghệ thuật. And it involves everybody because we all live in a community. Và nó đòi hỏi, nó lôi cuốn tất cả mọi người vì tất cả chúng ta đều sống trong một cộng đồng. That means we're all political. Nghĩa là tất cả chúng ta đều là những chính trị gia, những người làm chính trị. Like Aristotle said, man Giống như là Aristotle nói rằng is by nature a political animal. con người theo bản chất nó là một động vật chính trị. Rob wrinkles his nose. Rapico thì sẽ không. Well, that's all very interesting, he remarks. Tất cả những điều đó thì rất là thích thú. Anh nói vậy.
but I think it's too abstract. Nhưng tôi nghĩ điều đó là quá trừu tượng. I see politics as more of a process than an idea. Tôi nghĩ rằng chính trị là về một cái phương pháp và những cái ý tưởng. To me, politics is all about conflict resolution. Đối với tôi thì chính trị là về giải quyết những xung đột. It uses tools like negotiation, conciliation, and compromise. Nó dùng những dụng cụ chẳng hạn như là thương lượng, hòa giải và compromise nghĩa là thương thuyết ấy, To solve problems để giải quyết vấn peacefully đề without violence. một cách hòa bình, không bạo lực. For example, Thí dụ, politics is what solves conflicts between countries through dialogue and diplomacy rather than by war. giải quyết xung đột giữa hai quốc gia bằng những thương thuyết, bằng những ngoại giao thay vì bằng chiến tranh. Jennifer tips her head to one side and then smirks. Jennifer Tipper thì nói rằng She replies. That's very pretty and very idealistic. Là điều đó thật là lý tưởng và đẹp lắm. But it's not very Nhưng nó realistic. không thực tế. I think politics is all about Tôi power. nghĩ chính trị là chỉ là về quyền lực mà thôi. Let's face it, Chúng ta nói như thế nào? our resources are scarce. Những nguồn tài nguyên của chúng ta thì hiếm hoi. There's only so much money and so many material things to go around. Quá nhiều tiền bạc và quá nhiều vật chất cứ chạy vòng vòng. But our desires are unlimited. Nhưng mà đấng tạo hóa của chúng ta thì vô tận. So we have to determine somehow who gets what and when. Và chúng ta phải quyết định như thế nào, là ai nhận được cái gì, nhận như thế nào và khi nào nhận được. Politics is the power struggle that occurs as we all try to get our share of the resources. Chính trị là một cuộc tranh đấu về quyền lực xảy ra khi chúng ta cố gắng chia sẻ những nguồn thiên nhiên. Those who have more power are more successful in this game, Ai mà có quyền lực hơn và thành công hơn trong which trò chơi takes này place wherever people are, in xảy the ra government, là chính phủ, in the community, among cộng đồng, nations, and even at home with family. mà có xung đột với chính phủ, cộng đồng, những quốc gia với nhau và thậm chí ngay trong Family nhà, and friends. bạn bè. It's a dog-eat-dog world out there. Đây là thế giới mà chó cắn chó với nhau. And politics helps us negotiate it. Và chính trị giúp chúng ta thương lượng với nhau. Kevin laughs. Kevin laughed. You've hit the nail on the head with that last statement. Wow, chị nói rất là sốc trong lời cuối cùng. He tells Jennifer. Anh bảo It's Jennifer. definitely a dog-eat-dog world. Thì rõ ràng là thế giới chó cắn chó. But I think that politics only contributes to the problem. Nhưng tôi nghĩ rằng chính trị chỉ làm cho rắc rối thêm mà thôi. It's all about Tất cả là manipulation, về gian xảo, lies, láo, hatred, thù and hận corruption. và hư hoại. It just causes trouble. Nó chỉ gây nên rắc rối mà thôi. And I don't think any good comes out of Tôi it. không có nghĩ rằng kết quả tốt là Maybe gì hết I'm đấy. being cynical, but I agree with the writer Ernest Benn, Tôi đồng ý với ông Ernest Benn. who once said, Một lần nói, politics is the art of looking for trouble. chính trị là nghệ thuật để nhìn vào những rắc rối, Finding it, whether it exists or not, tìm xem nó có tồn tại hay là không, diagnosing it incorrectly, phân tích nó sai đi, and applying the wrong remedy. rồi áp dụng cái thuốc chữa sai. The whole class bursts into laughter. Cả lớp bật cười. The professor steps back in front of the class. Rồi giáo sư bước đến trước lớp. You've come up with some great definitions for politics. Các em tóm tắt là những định nghĩa rất tốt về chính trị. Begins. And I think you're beginning to see that politics is a complex concept. Nhưng mà tôi thấy rằng các em bắt đầu thấy là chính trị là một cái ý niệm phức tạp. All your definitions are meaningful. Tất cả những định nghĩa của các em đều đúng.
No matter how we define the term, though, Bất kể các em định nghĩa cái từ chính trị đó là gì, politics is a reality that we all have to deal with in our democratic nation. And chính trị là một thực tiễn mà tất cả chúng ta phải đối phó trong những quốc gia dân chủ. it plays a major Và nó đóng một role in vai the trò day-to-day chính activities of the trong những government. hoạt động ngày qua ngày, Can hàng ngày của chúng ta. Give me a few scenarios to illustrate this? Hands shoot up throughout the classroom, and the professor writes the students' ideas on the board. Rồi giờ giáo sư bắt đầu viết ý tưởng của các học trò lên bảng. Each shows politics in action. Giáo sư bày cho thấy chính trị trong hành động. The members of Congress are debating the merits of a proposed law Các thành viên quốc hội bắt đầu bàn to cãi về establish luật a pháp, new national park. về cái công viên công cộng. A senator is meeting with her constituents Thượng nghị sĩ to hear thì their thuyết opinions phục about a controversial issue. The building of a bridge that would xây cut dựng các into cầu. some protected wildlife areas. As a member of the community, như là một she firmly như là một thành viên của một cộng đồng. believes that everyone needs to be involved in the decision-making Và process. thượng nghị sĩ tin rằng tất cả mọi người phải tham gia vào tiến trình này. The president is speaking with two foreign prime ministers and Tổng thống thì nói chuyện với hai thủ tướng trying to negotiate để peace cố gắng thương between lượng. their countries, Thương lượng giữa các nước với nhau which are on the verge of war. mà không phải bùng nổ chiến tranh. He wants to work out a compromise that will Tổng thống muốn thương lượng avoid violence. để tránh bạo động. A state representative is Những dân biểu tiểu bang arguing that more money needs to be allocated cần to phải có nhiều better tiền hơn fund nữa the state's school system. để cải thiện hệ thống trường học. He hopes his position will give him enough power to make his voice heard over Dân biểu này hy vọng rằng lên tiếng nói của mình sẽ cho ông có quyền lực hơn nữa his opponents. để tiến hành. Two politicians are shaking hands. Hai nhà chính trị sắp bắt tay nhau They have just made a deal. thì họ cố gắng thương lượng với nhau. One has agreed to back the other's proposal when it comes up for a vote, even though he doesn't agree with it, and he knows his constituents wouldn't approve. Mặc dù họ không đồng ý với nhau nhưng mà họ vẫn chấp nhận để bàn cãi với nhau. The other has agreed to support one of his colleagues' Một người kia, dân biểu kia thì không đồng ý với đề nghị của dân biểu này. pet projects. Great job, the professor exclaims. Tất cả công việc này đều rất tốt. You've managed to come up with scenarios that show how each of your definitions of politics plays out in the everyday activities of the government. Các em đã đưa ra một cái tình huống cho thấy rằng mỗi một định nghĩa của các em về chính trị đều liên quan đến hoạt động hàng ngày của chính phủ. There's one more point I want to make. Một điểm nữa tôi muốn nói. Politics always involves conflict. Chính trị luôn luôn dính líu đến xung đột. People will always have differences of opinion because of their various backgrounds, ideologies, values, and goals. Người ta luôn luôn có sự khác biệt với nhau về ý kiến, vì những bối cảnh họ khác nhau, ý thức hệ khác nhau, những giá trị khác nhau và những mục đích khác nhau. This leads to conflict as they interact. Cái sự xung đột với nhau như vậy nó sẽ tương hỗ qua lại với nhau. Let's revisit our political scenarios and see if we can discover the Nó conflict giống in như là each. một chính trị xung đột vậy đó. The students have no difficulty fulfilling their professor's request. Các học trò hiểu được điều này. The members of Congress who are debating the Các thành proposed viên của national Quốc hội park law have different bàn cãi với nhau về opinions vấn đề about its value. công viên giành Park. Some believe that it would Số provide người tin excellent rằng opportunities for recreation, as well as environmental preservation.
Others think that the area Một số would better người tin serve the rằng public if it were economically developed or mined for its họ natural nói rằng phải phát resources. triển về dầu hỏa. The debate descends into a Cuộc tranh luận shouting này match more than once. họ cứ la hét lẫn với nhau, không phải một lần. The senator faces similar arguments from her constituents as they express their opinions about the bridge. Họ cũng bàn cãi với nhau về những cái cầu. Some think that it will increase tourism in their area and cut down on traffic jams, Phải cắt cái này bỏ while cái kia đi. others are horrified that the government would even think of displacing the wildlife and building an ugly bridge in such a beautiful area. Tại vì chúng ta thay vì phải xây những cái cầu xấu xí, tôi dùng tiền đó để xây dựng những cái vùng đẹp đẽ hơn. Obviously, the president has his hands Thì dĩ nhiên as he tries to deal with the foreign prime ministers who fume as they discuss the issues dividing them. They are both feeling insulted and outraged by what they see as attacks from their opponents. cố gắng dàn xếp những xung đột với nhau. The state representative may be powerful in his position, but his opponents are very vocal. They think that the roads need attention, businesses need more incentives, and they should give tax breaks to the people. All of these projects would draw resources away from the schools. The two politicians seem to have made a deal. But just wait until their constituents hear what they have done. Then watch the fur fly. The professor ends the class by reviewing the 5 definitions of politics that his students have identified. Giáo sư kết thúc lớp học bằng định nghĩa về 5 định nghĩa về chính trị. 1. Politics is the art of government. Thứ nhất, chính trị là một nghệ thuật của chính phủ. 2. 2. Politics Chính is trị là the một phản interaction ứng of qua lại citizens giữa những in the công dân với public nhau sphere. ở trong cộng đồng chung. 3. 3. Politics is a Chính trị là một tiến process trình of để giải quyết những conflict xung đột resolution through qua thương lượng, negotiation, hòa giải conciliation, và and thương compromise. thuyết với nhau. 4. Thứ tư, Politics is the power là giành struggle giật that quyền lực determines để how quyết định limited coi resources chúng ta phải are allocated. chúng ta phải đặt những cái nguồn tài nguyên giới hạn chúng ta phải dùng như thế nào. 5. 5. Politics is a corrupt activity that causes trouble by its tendency toward manipulation and lies. Thêm nữa, bởi vì cái khuynh hướng của nó là xảo trá và The nói láo. professor reminds his students that all of these definitions are meaningful and visible in the daily activities of the government in which politics plays a major role. Giáo sư nhắc lại cho các lớp rằng tất cả những định nghĩa này đều có ý nghĩa và có thể thấy được trong những hoạt động hàng ngày của chính phủ, mà trong đó chính trị đóng một vai trò chính lớn. He also emphasizes that politics will always involve conflict because of people's differences in opinion. He concludes by inviting his students to reflect on which definition of politics seems most accurate to them. Một cái lớp thảo luận xem coi định nghĩa nào là chính xác nhất. In this lesson, we will investigate the concept of politics. Cảm ơn các bạn. We will examine its various definitions, take a close look at its role in government, and explore the conflicts it often causes. Thì chúng ta sẽ mặc dù bài video cũng đã tóm tắt rồi, nhưng chút nữa tôi sẽ viết tóm tắt của 5 định nghĩa này như thế nào. Ở đây có bài học sẵn ở đây. Lesson summary. Thì tôi chỉ muốn liên quan đến bài học này đến hiện trạng của Việt Nam chúng ta. Nói về bài học tóm tắt bài học này, tóm tắt về 5 điểm. Thứ nhất, chính trị là nghệ thuật của chính phủ, hay là government tức là chính phủ, hoặc có nghĩa dịch là quản trị nữa. Chính trị là một nghệ thuật quản trị. Việt Nam chúng ta có dùng nghệ thuật quản trị để mà quản trị nước hay không? Thực sự ra chúng ta không thấy điều này. Đảng Cộng sản Việt Nam nắm độc quyền hết, cho nên họ quản trị đất nước theo cái ý của họ. Cho nên không có vấn đề quản trị ở đây nữa, mà là do bọn cướp giật với nhau, mafia với nhau, những đảng viên với nhau, giành giật nhau quyền lợi với nhau mà thôi.
Cho nên hoàn toàn chúng ta thấy chính trị của Việt Nam là một cái chính trị, dùng từ chính trị cũng không chính xác, mà dùng chữ là tranh giành quyền lực của trong đảng mafia. Điều thứ hai, chính trị là interaction, tức là phản ứng qua lại của những citizen ở trong cộng đồng chung. Chính trị là những phản ứng qua lại của những công dân ở trong một cái cộng đồng. Như vậy thì Việt Nam chúng ta, những người Việt Nam chúng ta phản ứng qua lại của những người dân đối với nhau trong cộng đồng là như thế nào? Nhưng mà thấy không có một phản ứng gì hết. Người dân hoàn toàn bị nô lệ, người dân hoàn toàn không có một phản ứng gì. Trong chẳng hạn như vụ Formosa, người dân phản ứng từ vì chính quyền đàn áp, cộng sản đàn áp, dùng công an đàn áp, đánh đập, bỏ tù vân vân. Cho nên những phản ứng của người Việt Nam chúng ta không có được những phản ứng qua lại với nhau được. Cho nên ở Việt Nam chúng ta thực sự ra không có chính trị. Điều thứ ba, chính trị là một cái phương pháp để giải quyết những xung đột qua thương lượng, hòa giải và thương thuyết với nhau. Thì ở đây chúng ta thấy Việt Nam chúng ta những giải quyết xung đột qua hòa giải chúng ta không thấy rồi, qua những thương lượng với nhau chúng ta không thấy được. Người dân hoàn toàn là bị bế tắc, người dân không có quyền thương lượng, không có quyền hòa giải, không có quyền nói gì với chính phủ hết. Chính phủ hoàn toàn là một đảng độc tài, đảng trị. Việt Nam chúng ta hoàn toàn bị bế tắc ở chỗ này. Điều thứ tư, chính trị là một sự giành giật quyền lực với nhau để mà quyết định coi nguồn tài nguyên bị giới hạn phải được dùng như thế nào. Thì chúng ta thấy tài nguyên Việt Nam chúng ta rất là bị giới hạn, cả thế giới này bị giới hạn về tài nguyên. Rồi chính trị là giành giật quyền lực, là một cái cuộc giành giật quyền lực để mà quyết định coi sử dụng tài nguyên như thế nào. Thì chúng ta thấy chúng ta không có một cái cuộc giành giật quyền lực ở đây để mà sử dụng tài nguyên. Thí dụ biển là một tài nguyên của chúng ta, người dân không có quyền giành được cái quyền sử dụng biển, tất cả đều nằm trong tay Đảng Cộng sản. Đảng Cộng sản nắm hết tất cả quyền lực sử dụng tài nguyên, rất là bị giới hạn ở nước Việt Nam chúng ta. Wow, mà thấy xả lũ, mưa vân vân, tất cả cái đó là cái nguồn tài nguyên đó là nước, mà Đảng Cộng sản đã giành giật chứa nước trong những cái bồn không đủ tiêu chuẩn để dùng những cái bồn nước đó, dùng những cái đập thủy điện đó, hơn 3.500 cái đập thủy điện, 3.600 cái đập thủy điện hoạt động chỉ có 250 cái thôi. Như vậy thì còn hơn 3.000 cái đập thủy điện để làm gì? Cộng sản giả bộ dựng lên những đập thủy điện đó dọc theo dãy Đông Trường Sơn để mà phá hủy rừng Trường Sơn chúng ta. Cho nên ngày hôm nay chúng ta bị lũ lụt là như vậy. Càng ngày bây giờ càng đường Trường Sơn, những giới hạn, những tài nguyên của chúng ta bây giờ, nguyên sinh của chúng ta, rừng bây giờ không còn nữa. Cho nên người dân không có quyền quyết định được sử dụng tài nguyên như thế nào. Cho nên vấn đề thứ tư này, Việt Nam chúng ta, người dân chúng ta bắt đầu chịu khổ, đã chịu khổ nhiều vì không có giành giật được quyền lực quyết định phải sử dụng tài nguyên như thế nào. Đảng Cộng sản là một cái đảng rõ ràng chúng ta thấy là một đảng ăn cướp. Điều thứ năm, điều cuối cùng, chính trị là một hoạt động hư hoại, gây ra thêm nữa bởi khuynh hướng là muốn âm mưu xảo quyệt và nói láo. Thì chúng ta thấy rõ ràng cái điều này là đúng cho nước Việt Nam chúng ta. Nước Việt Nam chúng ta thấy dù các nói về chính trị thì trung khắp thế giới cái đảng chính trị họ đều tranh giành nhau quyền lực, cho nên có những cái điều xấu trong đó. Nhưng mà đây là chỉ là một trong 5 điểm về chính trị mà thôi. Chúng ta không có thấy lấy điểm thứ 5 này để mà bao gồm tất cả chính trị phải là giống như là điều số 5 này. Và đặc biệt ở Việt Nam chúng ta, điều số 5 này là thấy rõ ràng đúng, tại vì không có một đảng chính trị nào khác hết. Chỉ có một mình Đảng Cộng sản nắm toàn quyền. Nó muốn nói láo là nó láo, nó muốn nói dối thì nó nói dối, nó muốn giết người thì muốn giết người, nó muốn xảo quyệt, nó muốn xảo quyệt. Thì vừa rồi chúng ta thấy cái vụ mà cách đây mới hôm qua thôi, một anh bị đánh chết, bị hai công an say rượu đánh chết, người dân phải quỳ thi thể đó, người khóc vân. Tôi cũng đang edit lại cái clip đó làm cho nó ngắn lại thôi, tại vì một người bỏ lên YouTube tới 1 tiếng 24 phút lận thì hơi dài. Tôi sẽ tóm tắt lại trong vòng 10 phút rồi chúng ta sẽ phân tích sự tàn ác cộng sản như thế nào vào năm 2017 này. 2017 này chúng ta phải nhân dịp chợ Tết Hoa Nguyễn Huệ, 2 triệu lượt người đến đó, chúng ta sẽ dùng buổi chợ Tết này để chúng ta biểu tình. Và chúng ta thấy rằng đó là 2 tên công an vừa rồi phải quỳ trước xác chết, phải quỳ trước sức mạnh của quần chúng. 2 tên công an này mặc dù có vũ khí trong người, mặc dù có gậy gộc có gì, nhưng mà vẫn phải quỳ trước xác chết trước một đoàn dân đông đảo. Thì năm nay cũng vậy nữa. Chúng ta thấy 90 triệu dân Việt Nam có bao nhiêu công an đủ để mà đối phó với 90 triệu dân Việt Nam chúng ta.
nhiều lắm là chỉ một vài triệu, 2-3 triệu đảng viên thì có 4 triệu mà thôi. Mà 4 triệu đảng viên nó có bao nhiêu công an ở trong đó, rất là một lượng rất là ít. Chúng ta có thể làm được cái này có khả thi chúng ta làm được, để chúng ta cùng nhau làm, chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ làm được điều này. Và xin chào anh chị em, và ngày mai tôi sẽ tiếp tục về bài chương 1, bài thứ 3, nói về chính trị như thế nào. Tôi sẽ tóm tắt bài học này bỏ lên bằng bài viết cho nên mình dễ đọc hơn sau. Xin chào anh chị em, chúc anh chị em một ngày vui vẻ. God bless you. Chúng ta sẽ lật đổ cộng sản trong năm 2017 này.